Vì một nụ hôn ở Oscar, Angelina Jolie đã hại anh trai thê thảm đến mất cả sự nghiệp 22 năm sau ngoại hình xuống cấp gây sốc. Angelina Jolie không ngờ nụ hôn ăn mừng cùng anh trai lại trở nên tài tiếng đến thế. Vào năm 2000, nữ minh tinh Angelina Jolie đã chiến thắng giải Oscar đầu tiên cho mình tại hạng mục Nữ phủ xuất sắc nhất nhờ phim Gold Interrupted. Vì quá vui mừng và hạnh phúc, Angelina Jolie đã ngay lập tức ăn mừng cùng anh trai James Haven tại thảm đỏ lễ trao giải, song không ngờ rằng lại tạo ra một trong những khoảnh khắc tranh cãi nhất mọi thời đại tại Oscar. Angelina Jolie đã thẳng thắn hôn môi James Haven trước những ánh nhìn sốc nặng của khách mời và báo giới. Ngay sau khi nụ hôn gây tranh cãi này tràn lan trên các mặt báo, James Haven lại là người đối mặt với ánh nhìn dò xét cũng như làn sóng chỉ trích từ khắp nơi anh chỉ lên tiếng giải thích rằng đó không phải là nụ hôn pháp như nhiều người nghĩ mà đơn giản anh chỉ muốn chúc mừng em gái mình trước khi cô lên đường đến Mexico quay phim bố mẹ chúng tôi rất thích bức ảnh này và với tôi như thế là quá đủ Angelina Jolie lên tiếng tuy nhiên chỉ vì hành động của cô em gái thân yêu cuộc đời của James Haven đã thay đổi và tụt dốc không phanh James Haven từng có sự nghiệp diễn xuất khá ảm đạm phần nhiều nhờ vào những phim đóng cùng em gái Angelina Jolie như Hell Kitchen cha trong việc diễn xuất vẫn mang đến cho James Haven hàng triệu đô la thù lao giúp anh có một cuộc sống vô lò vô nghĩ. Bên cạnh là diễn viên, James Haven còn bánh riêng với sản xuất phim, từng ghi dấu ấn tại liên hoan phim Sundance danh giá. Tuy nhiên, Scandal cùng em gái vào năm 2000 đã lấy đi gần như tất cả, từ sự nghiệp hạnh phúc cho đến nhàn sắc của anh. Giờ đây, sau hơn hai thập kỷ, James Haven càng ngày càng gầy gò, xuống sắc và được cho là sống tại một căn hộ ẩm thấp, an ninh không cao chưa dừng lại ở đó, từ cặp anh em thân thiết chẳng hiểu vì lý do gì mà James Haven không còn tiếp xúc với Angelina Jolie nữa. Nhiều nguồn tin phỏng đoán nhiều khả năng cả hai xảy ra xích mích và cạch mặt nhau.